sự thân mến, trước khi chúng ta bước vào nghi thức hoàng hôn tỷ đô, Watson xin phép dành giây phút này để chào đón sự hiện diện của hơn 200 vị khách mời với khuôn mặt tươi đẹp đến với Marina Beach Nha Trang. Marina Beach tự hào mang đến hệ sinh thái giải trí bờ biển rực rỡ như khoảnh khắc hoàng hôn tỷ đô, Sunset Miranda cùng người mũi điện, samba carnival nóng bỏng. Tiếp đó là những màn múa lửa rất cùng bài nhạc với các nghệ nhân và đêm hội lửa trại và người biển. Cùng mục tiêu phấn đấu đưa Marina Beach Nha Trang trở thành một trong những điểm đến lý tưởng của Nha Trang. Chúng tôi xin giới thiệu sản phẩm du lịch hoàn toàn mới và ngày hôm nay chúng tôi chính thức khai trương bãi tắm đêm Nha Trang.